Căn nhà cuối cùng của cái chuyến tìm kiếm căn nhà Airbnb hoàn hảo của ngày hôm nay là mình đang đứng ở địa chỉ nhà 7501 đường Red Oak Street ở thành phố North Richland Hill. Căn này nằm ngay ở trên đường Corner Lot và nằm kế bên một cái đường khá là bận rộn. Cái đường này nãy giờ lúc mà mình chạy vô thì mình thấy xe đi qua lại khá là nhiều. Cái căn này miếng đất khá là rộng, nhưng mà ở đây á, các bạn có thể thấy là miếng đất rộng nhưng mà đa số là cái phần cỏ phía trước ở đây. Phía sau nhà thì cái sân nó cũng khá, tại vì từ đây nè các bạn thấy ở kế bên nhà đi ra đây là một khoảng cũng khá là dài. Khu vực này thì mình thấy là khu vực cũng thuộc dạng khá là bình dân. Ở đây thì nó cách chỗ DFW Airport nó khoảng chừng 20 phút cho đến 25 phút tùy theo cái lượng lưu thông thôi. Nhưng mà khu này thì khá là xa. Có thể là do mình quen với khu vực bên kia rồi. Bên đây thì cái đường mình chạy vô đó, đa số là mình đi ngang qua rất là nhiều farm. Đất ở đây cũng còn trống khá là nhiều. Ở đây cũng có một số những cái khu nhà mới, nhà đẹp. Nhưng mà khu này mình thấy đa số mọi người thiên về ở để mà đi làm đồ này kia nhiều hơn. Nó ít có cái tiện ích ăn uống vui chơi giống như là cái khu mé bên Carrington Plainview. Từ phía ngoài nhìn vô đó, nhà nhìn thì cũng khá là ok, nhìn cũng khá là cân đối. Cái phần patio ở đây mình coi trên listing thì mình thấy là họ nói là chỗ này là họ mới vừa xây thêm, thì mình nhìn thấy cũng đúng là như vậy. Tại cái phần gỗ nó cũng còn rất là mới. Gạch của nhà thì cái màu làm cho cái nhà nó hơi cũ, tại vì cái màu này nó hơi màu cam cam, nhưng mà thực tế nếu mà các bạn nhìn kỹ lại thì mình thấy là cái gạch này nó cũng còn rất là vuông vức, nó không có bị nứt nẻ, không có bị mòn giống như là những cái nhà đời năm cũ khác. Ở đây thì mình để ý thấy thêm một cái nữa là cửa sổ ở đây nó cũng đã thay rồi. Người ta cũng đã thay hết cái phần cửa sổ này là cửa sổ vinyl đời mới rồi. Cho nên là nhà này mình nghĩ là sẽ rất là tiết kiệm điện. Phần landscape mình thấy là họ take care cũng kỹ đó. Cái phần cỏ nè, ở đây nè các bạn thấy chỉ có một cái nhóm cỏ chỗ đó là nó hơi vàng thôi, nó hơi khác thôi. Còn lại chỗ này là cỏ nè, thẳng thẳng tưng luôn. Chỗ này là cỏ không hề có một miếng cỏ dại và cắt rất là đều. Vòng qua bên đây thì nhà này có gara 2 xe. Để mình đi thử phía ngoài để mình coi coi cái móng nhà này có vấn đề gì không. Mình thấy ở đây có một cái vết nứt nè. Mình nghĩ là nhà này có vấn đề về móng và hồi trước hình như là người ta cũng đã có sửa rồi. Có vẻ là sửa cũng lâu rồi. Tại vì nhìn ở đây nè, các bạn thấy nè. Đó, cái đất này là họ có đào ra, họ có làm rồi. Và từ đây, các bạn thấy nè, có một cái vết nứt. Nó đi theo xéo xuống đây. Đó, nó đi xéo xuống đây. Dọc xuống dưới đây. Ở đây họ để một cục đá mà chặn cái cửa. Hàng rào cũng khá là cao, hàng rào nhìn cũng còn ok, hàng rào 8 feet đi dọc hết xung quanh nhà. Có một cái là cái phần máng xối này làm rất lạ. Thường là máng xối người ta đi xuống, người ta đi thẳng xuống dưới đây, người ta sẽ đẩy cái đường ống ra cách ra nhà khoảng chừng 3 feet. Còn cái máng xối này á, đi xuống đây xong rồi nó đi xéo tuốt qua bên đây, đi tuốt qua rồi họ cắt cái hàng rào ngay đó, họ đi để nước ra ngoài đó. Lần đầu tiên mình thấy một cái máng xối mà nó làm như vậy. Cái phần sân sau của nhà này cũng rất là rộng. Các bạn thấy là đó, đứng từ đây ra tới cái góc tuốt bên kia là cho nên cái phần đất của nhà này mình thấy rộng. Hàng rào họ làm sát ra ngoài bên mặt đường, cho nên là bề ngang của cái sân sau nó cũng rộng hơn là cái nhà nhiều nữa. Ở đây họ có lót một số những cái miếng gạch để mà họ bỏ đồ chơi lên đây, nhưng mà mình nghĩ là cái này là nhà họ hồi trước tự làm hay sao á. Tại vì thường nếu mà người ta lót cái gạch này mà người ta muốn cho nó đẹp á thì người ta sẽ làm thẳng phẳng cái mặt ở đây, người ta bỏ đá, bỏ sỏi, bỏ dầm lên, rồi người ta mới bỏ lát những cái miếng đá này lên. Mình thấy họ cũng có bỏ cái sỏi đá nhuyễn ở đây nè, nhưng mà họ không có làm thẳng ra cho nên là nhìn nó hơi không có được thẩm mỹ cho lắm. Nhưng mà hồ bơi thì đẹp nè, cái shape của hồ bơi, cái hình của hồ bơi thì khá là đẹp. Hồ bơi này nhìn có vẻ cũng còn tốt. Mình thấy cái sàn hồ bơi không có bị vết ố, không có bị gì hết, nhà cũng không có bị nứt nẻ gì hết, nhìn cũng khá là ok. Đó, phần cỏ là dài ra tuốt dưới kia. Bên đây họ có thêm 2 cái nhà kho bự nữa. Nãy đứng phía trước mình thấy chỉ có cái máy nhà kho bên đây, mình tưởng chỉ có một cái thôi, nhưng mà ở đây có tới 2 cái luôn. Mà nhà kho này nhìn cũng còn khá là mới. Máy bơm của hồ bơi bên đây. Hồ bơi này thì không có cái heater. Phần máy lạnh thì nhìn cũng vẻ cũng hơi cũ.
Nhưng mà mình nghĩ là vẫn ok, tại vì lúc nãy mình đi vô phía trước nhà thì mình thấy vẫn mát bình thường. Ở đây cũng vậy nè, ở đây các bạn thấy nè, đó, có thêm dấu nứt nè xuống dưới đây. Nhưng mà mình nghĩ cũng không đến nỗi quá nặng, tại vì cái đường nứt nứt qua gạch, nhưng mà nó cũng không đến nỗi là nó hở ra nhiều, nó chỉ có nứt qua thôi. Phần hồ bơi rất là đẹp. Ở đây họ có làm thêm một cái patio nối vô trong cái phần tường của nhà để mà ngồi chill ở đây. Rồi họ có gắn thêm những cái màn chỗ này để mà nắng như thế này nè, buổi chiều nhà này nắng nó hắt vô đây thì mình có thể kéo cái màn này xuống để đỡ nắng hơn. Bây giờ mình sẽ vòng ra đằng trước để mình vô phía trong nhà mình coi thử. Quay lại phía trước nhà thì đi ngang qua đây là cái patio họ mới làm. Nhìn trên đây là gỗ còn rất là mới. Họ gắn thêm cái floodlight ở chỗ này nữa. Nhà này họ cũng kỹ đó, họ gắn thêm cái storm door ở phía ngoài của cái cửa chính để mà tiết kiệm điện và tiết kiệm gas cho nhà này. Vừa bước vô nhà này thì các bạn thấy là cái trần nó rất là cao và cái đường mà đi vô thẳng vô phía trong đó, nó hẹp. Họ làm cái texture trên tường á, cái kiểu này nhìn rất là lạ. Mình nhìn vô cái kiểu này mình cảm giác giống như là mình đi qua bên Mexico mà mình đi chơi, mình ở những cái nhà dân ở bên đó đó. Cái texture nó giống y chang như vậy. Cái cách trang trí cũng giống nữa. Đi thẳng vô đây, cái phần ở dưới đây là gạch. Gạch giả gỗ chứ không phải là gỗ. Rồi xuyên suốt qua tới phòng bên kia, cả phòng bếp luôn. Mình nghĩ là cái gạch này họ lót cho cả nhà luôn. Ra tới đây là phần phòng khách nè. Phòng khách đó, trần nó lên cũng khá là cao. Cái kiểu trang trí họ gắn thêm những cái khung gỗ này nhìn y chang như những cái nhà mà bên Mễ. Ngay cả cái cửa bên kia cũng vậy. Cửa mà thông ra đằng sau nó cũng gắn một cái khung phía ngoài. Đó, nhìn cái style cũng giống như của Mễ vậy đó. Phía trên đó thì có rất là nhiều cửa sổ. Dọc cửa sổ từ đó ra phía trước luôn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cái cửa sổ nhỏ ở trên. Cho nên nhà này là rất là sáng. Hiện tại mình không có bật đèn gì hết. Nhưng mà nhà là cực kỳ sáng. Đứng ở đây cho các bạn coi thử. Sau đó bên phải là phần phòng bếp. Thì đi qua bên phải ở đây phòng bếp họ có thêm một cái quầy wet bar chỗ này. Phòng này, chỗ này không gian ở đây có thể sử dụng làm phòng ăn cho gia đình. Cái bếp thì nó rất là nhỏ so với lại cái diện tích của nhà. Do là cái năm xây của nhà này cũng khá là cũ rồi, cho nên là cái bếp, không gian bếp như thế này là rất là bình thường so với những cái nhà xây năm đó. Ở đây thì họ đã thay cái mặt countertop rồi nè. Cái đá này nhìn cũng khá là đẹp. Máy rửa chén cũng còn mới. Cái oven built-in vô nhìn cũng còn mới. Và cái microwave cũng còn mới nữa. Ở đây cũng tương tự thôi. Microwave này nó cũng có hút, nhưng mà nó chỉ là hút để lọc cái dầu thôi, chứ nó không có hút đẩy ra ngoài. Ở trên đây nó không có cái ống thông ra ngoài. Tủ lạnh cũng còn khá là mới. Đó, vô trong nhà các bạn có thể thấy rõ là những cái cửa ở trong nhà. Đây, cửa này đây là nó hơi bị lệch nè. Ở đây nó sát cái khung này. Còn đi ra đây nó hở ra nhiều hơn. Cửa này là dẫn thẳng ra gara. Vậy là phần bên đây là chậu máy giặt máy sấy. Đây là chậu máy giặt máy sấy. Máy giặt máy sấy mình nghĩ là hồi trước chỗ này khi mà họ remodel lại họ không có làm lại trong phần đây. Cái tường đây là vẫn là cái màu cũ. Cái chỗ ống nước của máy giặt á là nó cũng còn là cái loại ống cũ, nhìn nó khá là dơ. Còn lại nó cũng bình thường. Ở đây là có cái dấu mà hồi trước là bị tràn nước nè. Đó. Phần gara mình thấy cũng khá là hay. Ở đây họ lót một cái miếng nhựa hết cho nguyên cái ga luôn. Nhìn cái ra nó rất là sạch sẽ. Do là họ lót cái này nên mình không có thấy được là ở dưới cái bê tông nó có bị nứt gì hay không. Nhưng mà họ lót cái này nhìn cũng khá là hay. Nhìn nó làm cho cái gara sạch sẽ. Phần gara thì cũng bình thường, không có gì đáng nói. Không gian cỡ 20-20 chứa được 2 cái xe và cửa đôi. Ở đây thì có máy nước nóng. Cái máy nước nóng này thì rất là cũ rồi nè.
Cái máy nước nóng này mình nghĩ là chắc từ đời năm 2010 ra, cái này là năm 2011. Máy nước nóng này là xài điện và từ năm 2011 đến giờ rồi, cho nên là cái tuổi thọ của nó chắc cũng đến lúc mà phải thay rồi. Vòng lại vô phía trong nhà, vậy thì là mé bên kia sẽ là những cái phòng ngủ. Mình sẽ đi vòng qua bên kia để mình coi những cái phòng ngủ. Vòng qua lại phía phòng khách nè. Thì thẳng vô trước mặt mình là một cái phòng tắm. Thì mình nghĩ đây là cái phòng tắm nhỏ dành cho những cái phòng ngủ nhỏ. Để mình vô trong phòng tắm mình coi trước. Phòng tắm thì họ có remodel lại, họ có làm lại cái phần backslash cho cái chỗ bồn tắm. Nhìn cũng khá là đẹp. Mình thấy họ làm tay nghề, họ lót gạch cũng ok. Ở đây họ cũng làm gạch giống như ở ngoài. Và cái phần cabinet với lại cái countertop này là họ mới thay luôn. Phần bồn vệ sinh thì họ xài cái loại Kohler nên nhìn cũng khá tốt. Qua bên trái của phòng tắm là một cái phòng ngủ nhỏ. Size của phòng ngủ nhỏ này dài hơn bình thường. Bề ngang thì nó hơi ngắn nhưng mà cái chiều dài thì nó khá là dài. Cái cửa sổ ở đây cũng khá là lớn cho nên là ánh sáng vô nhiều nè. Hiện tại họ đang kéo một cái màn, cái rèm thưa lại để mà che bớt nắng buổi chiều nhưng mà nó vẫn còn rất là sáng. Đây là closet của phòng này. Thẳng xuống cái hallway ở đây là phòng ngủ. Ở đây là phòng ngủ chính nè, phía trước mặt mình là phòng ngủ chính. Ở đây phòng ngủ chính thì nó có tới 3 cái cửa sổ nhìn ra phía trước cho nên là ánh sáng vô cũng nhiều. Mặc dù là trần nó chỉ có 8 feet thôi, tại vì nhà này là nhà dạng đời cũ. Cái thiết kế của nó cũng cũ cho nên là trần ở trong đây nó chỉ có 8 feet nhưng mà cửa sổ nhiều nên là nhìn cũng thoáng. Ở đây có một cái closet riêng cho phòng này. Cái closet thì nhỏ thôi. Ở trên trần nó có cái đường đi lên trên attic nhưng mà họ đóng không có kính nè. Trong đây họ tháo cái kệ ra hết rồi nhưng mà họ không có gắn lại hết. Họ có gắn sơ cái chỗ mà máng quần áo. Ở đây là hai cái cây chỗ gắn để máng quần áo mới. Nhưng mà cái phần kệ cũ thì họ tháo đi rồi. Hướng bên đây là phòng tắm của phòng ngủ chính nè. Cái phòng tắm của phòng ngủ chính thì cái cửa đi vô nó hơi nhỏ. Ở đây mình thấy là họ đã thay cái phần cabinet rồi. Và cái countertop cũng là lại làm đá. Họ có làm remodel lại cái standing shower ở đây. Thì họ làm cũng giống cái màu gạch của bên phòng tắm bên kia. Nhìn nó cũng khá là ổn. Ở đây mình thấy họ lót cái gạch này cũng đẹp nè. Nhưng mà cái trần thì nó hơi thấp. Cầu ở đây thì họ xài lại là American Standard. Kế bên phòng ngủ chính á, là cái phòng ngủ thứ ba còn lại. Phòng ngủ thứ ba này thì cái size nó cũng rộng hơn bình thường một tí. Mình nghĩ là cái này cỡ 11 đó. Và cái phần closet của phòng này đó, đáng lẽ ra bình thường là họ có cái cửa để mà kéo đóng ở đây. Ở đây nó còn cái đường ray nè. Nhưng mà họ tháo cái này ra luôn rồi, họ để nhìn cho nó thoáng hơn. Mình nghĩ nhà này là hồi trước là của chủ nhà họ ở đó. Rồi họ remodel lại để mà họ bán. Chứ không phải là nhà mà dễ dàng đầu tư. Có nhiều cái mình thấy có vẻ giống như là họ tự làm. Ở đây là cái máy lạnh. Máy lạnh này thì của American Standard. Máy lạnh đời năm 2014 thì là 10 tuổi rồi. Thì cũng còn ok, 10 tuổi nhưng mà nhìn cũng còn khá là mới. Trong nhà rất là mát. Cho nên mình nghĩ là họ thay những cái cửa sổ hết để tốt hơn cho cái vấn đề cách nhiệt. Rồi cộng thêm cái máy lạnh vẫn còn work tốt cho nên là nhà nó rất là mát. Nhưng mà có một cái là nhà này mình thấy vấn đề về móng có bị xơ, nó có bị nứt hai bên. Nhưng mà ở trong đây thì mình không thấy, tại vì có thể là họ đã trét cái tường lại rồi. Tại vì cái texture của cái tường này nhìn rất là lạ. Nếu các bạn nhìn kỹ ở trên đây, ở đây cũng có một cái dấu nè, nó nứt từ trên xuống dưới đó. Nó khá là thẳng cho nên mình nghĩ là do cái thép của cái drywall thôi, chứ không phải là bị nứt xéo giống như kiểu mà cái dấu hiệu bị móng như bình thường. Nhưng mà ở đây các bạn thấy là họ có giá cái tường lại nè.
Về phần ngoại thất của nhà thì mình cho nhà này là 9 điểm. Mình thấy là nhà này chủ nhà họ chăm sóc rất là kỹ. Cái phần landscape này các bạn thấy cỏ rất là đẹp. Cửa sổ phía trước nhà họ đã thay hết rồi. Phần gạch của nhà thì chỉ có cái màu là nhìn nó hơi cũ thôi. Nhưng mà gạch còn rất là mới. Cái phần mái nhà đưa lên trên và xuống bên đây nó rất là hài hòa. Họ cũng làm lại thêm cái phần patio phía trước nhà nên nhìn khá hay. Ngoài ra là cái phần hàng rào phía sau nhà nhìn cũng còn rất là mới. Hàng rào tới 8 feet. Họ cũng sơn lại hết rồi cho nên nhìn khá hay. Cái sân rất là rộng. Ở đây còn lại có thêm là cái hồ bơi, nhìn cái shape rất là đẹp. Hồ bơi còn mới và mình thấy họ làm cái tiểu cảnh phía sau nó cũng rất là hợp với cái hồ bơi. Chỉ có một cái mình không thích là cái phần lạch lót chỗ này. Nếu mà họ làm cái chỗ này mà nó thẳng hơn thì nó sẽ hay hơn. Cộng thêm một cái điểm cộng lớn nữa là cái phần sân á, nó dài ra tới gần ngoài bên đường bên kia. Đó, nó có thêm 2 cái nhà kho bên đó nữa, cho nên phần ngoại thất của nhà này mình cho 9 điểm. Về phần nội thất thì mình rất là thích cái gạch giả gỗ của nhà này. Họ lót gạch hết từ trong ra ngoài vô tới phòng ngủ luôn. Cho nên là nhà này sẽ rất là dễ mà để dọn dẹp và giữ vệ sinh. Đồng thời là cái phần không gian phòng khách và cái chỗ đường đi vô ngay chỗ cửa chính là rất là cao. Ở trên đó cái thiết kế có khá nhiều cái cửa sổ nhỏ để mà lấy ánh sáng tự nhiên vô. Có một cái mình không thích ở cái phần nội thất là cái nhà này nó đi chiều ngang nhiều hơn là chiều dọc. Cái chiều dọc của nhà nó khá là ngắn. Phần bên đây của bếp á, cái phần bếp bên đây á, do là họ làm thêm cái phần wet bar chỗ này, rồi cái bếp này là theo cái thiết kế đời cũ cho nên là nó không có mở mà nó hơi chật. Cái khoảng không gian làm bếp ở đây nó khá là chật so với cái diện tích của nhà này. Được cái là phòng tắm hai bên đều đã có remodel rồi. Phần màu sắc và thiết kế của hai cái phòng tắm khi mà remodel lại họ cũng làm gần giống nhau, cho nên là nhìn khá là ổn. Nhìn chung là về cái phần nội thất mình thấy chủ nhà họ cũng có chăm chút, họ cũng có remodel, nhưng mà có điều là họ dùng nhiều cái sở thích cá nhân của họ vô trong cái phần remodel của nhà này, cho nên nhìn nó không có giống như cái xu hướng bây giờ. Cái này là tùy theo cái sở thích cá nhân của người mua, cho nên là nó khó mà nói được là cái này nó bao nhiêu điểm. Cá nhân của mình cho cái nội thất của nhà này là khoảng 7 điểm. Về phần vị trí của nhà này thì mình cho nhà này 7 điểm thôi. Tại vì cái khu vực ở đây mặc dù là gần sân bay DFW, chạy ra chỉ có 20 phút, nhưng mà ở đây nó khá là xa. Mình đi vô mình cảm giác nó sẽ rất là hẻo lánh. Về phần đánh giá vị trí của nhà thì mình cũng hơi thiên vị một chút. Tại vì mình ở đây cũng lâu rồi. Theo mình cá nhân mình cảm thấy là cái khu vực bên mé Dallas nó nhiều cái khu ăn uống vui chơi hơn là cái khu vực ở phía bắc của Fort Worth ở bên đây. Chuyến du ký coi nhà Airbnb của mình hôm nay đến đây là xong rồi. Hẹn các bạn cho cái lần sau nha.